Vua Arthur. Vua Arthur được nhắc đến trong thần thoại Celtic cổ xưa và các tài liệu lịch sử của Anh và Pháp vào thời Trung Cổ, kể về câu chuyện của một người đàn ông có tên là Arthur Pendragon, người đã lãnh đạo các hiệp sĩ bàn tròn chống lại cuộc xâm lược của người Anglê-Saxon. Câu chuyện được nhắc đến nhiều nhất là thanh gươm Excalibur, hành trình đi tìm chén thánh, mối tình vụng trộm giữa hoàng hậu và kỵ sĩ bàn tròn Lancelot. Vua Arthur lựa chọn ở lại thánh địa Avalon, trở thành vị vua vĩnh hằng trong truyền thuyết. Vua Arthur được sinh ra từ mối tình đau khổ và cố chấp của vị vua dũng cảm và thông thái của nước Anh là Uther. Ông yêu say đắm vợ một công tước là nàng Igraine, và để có được nàng, ông đã lập giao ước với phù thủy Merlin là nếu ông có con thì ông sẽ phải trao đứa trẻ cho Merlin nuôi dưỡng. Phù thủy Merlin đã biến ông thành công tước, và sau đó Igraine đã sinh ra một người con trai và được đặt tên là Arthur. Cậu bé ngay sau khi sinh ra đã bị buộc phải trao cho phù thủy Merlin. Theo đúng giao ước ban đầu, Arthur bị đưa đi dưới thân phận là con ngoài giá thú của một lãnh chúa, bị coi thường và lớn lên trong sự xấu hổ về xuất thân của mình. Sau khi vua Uther mất, nước Anh rơi vào hỗn loạn. Phù thủy Merlin đã dựng một tảng đá lớn trong một nghĩa trang, bên trong có một thanh kiếm bị kẹp chặt, và chỉ vị vua thực sự được thần linh thừa nhận mới có thể rút được thanh kiếm này. Rất nhiều người đã cố gắng rút thanh kiếm ra khỏi tảng đá, nhưng ngay cả những người đàn ông khỏe mạnh nhất cũng không thể rút được. Thanh kiếm đã bị lãng quên và nước Anh rơi vào cảnh đổ nát lụi tàn. Còn Arthur được nuôi dạy và truyền đạt nhiều tri thức. Khi Arthur 15 tuổi, Merlin đã đưa cậu đến trước thanh kiếm trong đá. Cậu rút được thanh kiếm và được trao vương miện và trở thành vua của nước Anh. Sau khi lên ngôi, Arthur thực sự đã mang lại hòa bình và thịnh vượng mà vương quốc đã mong đợi từ lâu. Dưới sự cai trị của ông, luật pháp được ban hành với công lý và lòng thương xót. Người dân được đối xử công bằng. Ông đặt tên cho vương quốc của mình là Camelot và huy hiệu của ông là con rồng đỏ. Sau đó Arthur kết hôn với Guinevere và đã được Merlin tiên đoán rằng cô ta sẽ chỉ đem đến đau khổ. Nhưng vua Arthur vẫn quyết tâm có được cưới đẹp. Đúng như dự đoán, sau này bà đã cắm cho một cặp sừng dài. Chúng ta sẽ nói về câu chuyện này kỹ hơn trong video về kỵ sĩ bàn tròn Lancelot. Vì sự kiện này, Merlin đã dắt Arthur đến hồ nước trong sương mù. Phía bên kia là thánh địa Avalon, nơi có những tinh linh có phép thuật sinh sống. Một nàng tiên xinh đẹp từ dưới nước trồi lên, trên tay cầm một thanh kiếm tuyệt đẹp nạm đầy ngọc. Bà chính là Nimue, nữ thần hồ, hiện thân trao tặng thanh kiếm Excalibur có thể cắt xuyên qua sắt thép. Bất kỳ ai cầm có kiếm sẽ không bao giờ chết vì vết thương của mình. Cha của Guinevere đã tặng cho cặp đôi quả cưới là một chiếc bàn tròn, đủ lớn để tất cả các kỵ sĩ của Arthur có thể ngồi. Trên mỗi chiếc ghế là một tấm bảng khắc tên của kỵ sĩ, và chỉ có một chiếc ghế không có tên dành riêng cho kỵ sĩ vĩ đại nhất. Nếu bất kỳ ai khác ngồi ở đó sẽ chết ngay lập tức, từ đó cái tên kỵ sĩ bàn tròn ra đời. Sau đó Mordred, cháu trai của Arthur xuất hiện, kẻ cũng được Merlin tiên tri sau này sẽ phản bội và soán ngôi của ông. Câu chuyện tiếp theo là Arthur mất đi Merlin, người thầy bậc phù thủy, nhà tiên tri đồng hành của mình. Không còn Merlin, Arthur không thể biết trước được tương lai, dấu hiệu về sự lụi bại của vua Arthur sau này. Merlin yêu Nimue là nữ thần hồ, nhưng bà lại không thích ông vì sự đeo bám dai dẳng. Nimue đã lừa và niệm thần chú niêm phong Merlin trong một hang động, và ông không bao giờ có thể thoát ra được nữa. Sau khi Merlin ra đi, Nimue, nữ thần hồ, đã đảm nhiệm vai trò cố vấn cho vua Arthur. Bà đã tiến cử Lancelot du Lac thành hiệp sĩ, và ông ta nhanh chóng thăng tiến để trở thành hiệp sĩ giỏi nhất của vua Arthur, vừa là bạn tốt và vừa là cánh tay phải của Arthur. Nhưng Lancelot lại yêu vợ của Arthur là hoàng hậu Guinevere. Ông đã từng bỏ đi để trốn tránh và bị công chúa Ailini dùng phép thuật mê hoặc, sinh được một người con trai là kỵ sĩ Galahad. Khi ông bỏ đi, Irani đã tự sát. Lancelot mang tin tức về chiếc chén thánh, khiến cho vua Arthur mất đi rất nhiều hiệp sĩ bàn tròn vì nhiệm vụ đi tìm chén thánh. Chi tiết các bạn xem video về chén thánh trong thần thoại Celtic. Khi vua Arthur biết hai người mình tin tưởng nhất vẫn vụng trộm với nhau, ngài đã vô cùng đau khổ và tức giận, trừng phạt Guinevere bằng hỏa thiêu. Lancelot đến cứu và đánh nhau với vua Arthur, khiến binh lực của ông suy yếu và gián tiếp khiến ông không kịp trở tay trước trận nổi loạn của Mordred. Hai người thành công bỏ trốn, nhưng Lancelot đã sống cuộc đời ẩn giận tới khi chết, còn Guinevere trở thành tu sĩ tại Themyscira cho đến khi qua đời. Trận chiến giữa Arthur và Mordred diễn ra dữ dội suốt cả ngày và đêm. Trong lúc hỗn loạn, Arthur đã đánh rơi thanh Excalibur và vỏ kiếm. Arthur bị thương rất nặng. Lúc hấp hối, ông yêu cầu đã ném thanh gươm Excalibur và vỏ kiếm trở lại hồ nước. Từ trong sương mù, 3 tiên nữ xuất hiện và đặt thi thể của Arthur lên thuyền, đi đến hòn đảo huyền bí Avalon để trị thương. Sau đó Arthur đã lựa chọn ở lại thánh địa Avalon
trở thành vị vua vĩnh hằng. Một số người nói rằng ngài vẫn nằm đó, ngủ trong một ngọn đồi rỗng và sẽ thức tỉnh vào một ngày nào đó để bảo vệ nước Anh khi nước Anh cần. Đối chiếu với lịch sử, vào thế kỷ 15 công nguyên, nước Anh đang trong thời kỳ xảy ra chiến tranh Hoa Hồng. Trong thời kỳ hỗn loạn đó, người dân khao khát có một vị lãnh chúa có thể thống nhất nước Anh. Trong bối cảnh đó, Godfrey đã chắp bút biên soạn lại những câu chuyện dân gian về vua Arthur ở trong ngục. Thông qua phân loại các chi tiết lịch sử, từ dòng dõi nguồn gốc tên tuổi kinh nghiệm và các nhân vật liên quan, vua Arthur có thể là tập hợp của nhiều vị anh hùng. Câu chuyện về vua Arthur bắt đầu từ thế kỷ 5 công nguyên. Arthur và vua Anh đã cùng chiến đấu chống lại người Anglê-Saxon từ bên kia bờ biển. Trong lịch sử vào thế kỷ thứ 5 công nguyên, đế chế La Mã bị quân đoàn man dợ xâm lược. Quân đoàn La Mã đóng quân ở Anh lúc bấy giờ được lệnh rút lui về nước để hỗ trợ. Sự kiện này đánh dấu sự kết thúc hàng trăm năm cai trị của người La Mã ở quần đảo Anh. Lúc bấy giờ người Celt ở khu vực này đã bị người La Mã đồng hóa gần hết. Họ tự xây dựng quân đội để chiến đấu chống lại các cuộc xâm lược của người Saxon. Giai đoạn lịch sử này đã được tu sĩ người Anh là Gildas chép lại. Vào thế kỷ thứ 6, Gildas đã viết một cuốn sách có tên là Sự hủy diệt và chinh phục nước Anh. Trong cuốn sách này, ông ghi lại một nhân vật đặc biệt tên là Aurelius Ambrosius, có xuất thân vô cùng cao quý, là một quý tộc người Anh gốc La Mã. Sau cuộc chiến tranh man dợ đẫm máu vào thế kỷ thứ 5, những người Anh gốc La Mã còn lại đã thành lập một liên minh, đại diện đứng đầu là Ambrosius. Trong truyền thuyết, vua Arthur ở tuổi vị thành niên có một biệt danh là Astoria. Đây là một cái tên Latin, nói lên thân phận của vua Arthur có thể là một quý tộc người Anh gốc La Mã và có cùng lai lịch với Ambrosius. Ambrosius cũng được Leninus miêu tả trong biên niên sử của người Anh. Ambrosius đã sinh ra một đứa trẻ có tên là Uther, trong truyền thuyết chính là cha của vua Arthur. Có thể là trùng hợp, nhưng nhiều khả năng nhân vật Miosna Ambrosius đã can thiệp để truyền thuyết về vua Arthur phù hợp hơn với lịch sử. Thông qua phân loại các chi tiết lịch sử từ dòng dõi, nguồn gốc tên tuổi, kinh nghiệm và các nhân vật liên quan, có thể xác định đại khái rằng Ambrosius là nguyên mẫu của vua Arthur hoặc chính ông là Arthur. Trong truyền thuyết, vua Arthur đã qua đời ở thánh địa Avalon, nhưng như vậy lại không khớp với ghi chép về nhân vật Ambrosius. Châu Âu thời Trung Cổ, đế quốc Byzantine là đế quốc Đông La Mã, là quốc gia có nhiều ghi chép về lịch sử. Vào thế kỷ thứ 6 công nguyên, dưới thời trị vì của hoàng đế Justinian, một trong những nhà sử học của ngài là Jordanes đã viết cuốn lịch sử Gothic. Trong cuốn sách lịch sử này có xuất hiện một người đàn ông tên là Lemote. Người này hoạt động vào những năm 570 của thế kỷ thứ 5 công nguyên. Cuốn sách mô tả ông là chỉ huy quân sự của nhà vua, người đã lãnh đạo nhân dân chiến đấu chống lại sự xâm lược của người Anglê-Saxon. Sau đó, theo lệnh của đế chế La Mã, ông đã dẫn 12.000 binh sĩ băng qua eo biển Anh và tiến về phía nam để chiến đấu chống lại người Visigoth. Trong trận chiến chống lại người Visigoth, ông đã bị thuộc hạ phản bội, bị đánh bại và kéo cơ thể bị thương của mình đến một thị trấn nhỏ để nghỉ ngơi. Nơi đó rất gần thị trấn Avalon ở Burgundy. Địa danh về hòn đảo thần bí Avalon đã được tìm thấy. Ambrosius hay Lemote mới là nguyên mẫu của vua Arthur. Một số sử học đã chỉ ra rằng Ambrosius và Lemote thực sự là cùng một người. Video tiếp theo chúng ta sẽ cùng tìm hiểu câu chuyện về kỵ sĩ bàn tròn hay hiệp sĩ bàn tròn. Hãy theo dõi kênh mình để xem những video mới nhất vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần nhé.